Xin chào mọi người, hôm nay giới thiệu mọi người máy khoan 13 ly hiệu DCA hàng chánh hãng. Đây là khoan 13 ly hiệu DCA hàng chánh hãng nha. Vỏ nhựa màu xanh, chữ nổi DCA màu trắng. Công tắc từ chính áp nha. Đầu trước là đầu sắt 13 ly. 2 chế độ nha. Bê tông và khoan sắt nha. Hiệu DCA điện thế 220/240 500W nha.